bằng ngang ngược. Chưa về nhân dáng mà lên đấy. Dạ. Nhưng một phải ở lại để chụp khất rồi chứ. Nhân gia là bán tổ chức thôi chứ con một phải ở lại chụp khất thôi. Ngồi chặt được lên. Khách máy đấy chứ. À dạ. Máy hành cảnh thế thì có khách trên này như khách mô. À dạ. Là sinh viên hả? Dạ, dạ con sinh viên. Dạ. Học ý không chị? Dạ con học sư phạm Mật Ôn. Dạ. Quê ở đâu? Dạ quê con Quảng Ngãi, con là cháu của ông Hòa thượng Lưu Đoan. À dạ, dạ Mật Ôn. Dạ. Các cái tròn độc lập tu vài điều đấy. Dạ, như là Phật con là dạ cũng Mật Ôn. Dạ. Đọc đó. Thầy đi ra nghe. Đang nấu cơm thôi cho thầy ăn với. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.